Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bao nha, với tạo hình đẹp mắt nè. Bánh bao thì mềm xốp, nở đều, bên ngoài thì láng bóng và đặc biệt rất là trắng luôn. Với cách làm này thì các bạn chỉ cần một loại bột mì thôi. Bánh bao nhân thịt thì mình làm cái công thức rất là dễ dàng, các bạn chỉ cần xem kỹ là sẽ có ngay món bánh bao ngon để thưởng thức, có thể áp dụng để làm kinh doanh nha. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món bánh bao ngon này. Mình chuẩn bị bột thì mình dùng 300g bột mì. Các bạn tìm mua được cái hiệu Hoa Ngọc Lan á thì cái bột bánh nó sẽ trắng. Còn không có thì mình dùng bột mì số 8. Tiếp theo mình có một cái lòng trắng trứng gà lớn nha. Chút xíu muối. Và mình dùng tiếp là 50g đường cát là khoảng 2 muỗng canh dung á. Men thì mình dùng men khô, loại men làm bánh mì nè. Các bạn tìm mua trong những chỗ mà bán bột làm bánh. Và đây là 200ml sữa tươi nha, mình dùng không đường á. Đầu tiên các bạn sẽ đánh cái lòng trắng trứng mình cho vô trong cái thau, rồi mình cho muối vô luôn. 2 muỗng canh đường. Cho hết tất cả rồi mình sẽ lường men nha. 1 muỗng cà phê men khô, tương đương là 3g thôi. Rồi mình cho hết phần sữa tươi vô. Sữa tươi này thì nhiệt độ thường, đừng có trong tủ lạnh là được à. Khuấy sơ cái nha, cho nó hòa chung với nhau. Rồi mình lấy bột mình cho vô. Cho bột vô từ từ. Vừa cho thì mình trộn vậy nè, rồi mình hãy cho tiếp. Làm vậy thì bột nó dễ đều hơn á. Rồi cho hết vô luôn. Rồi các bạn cũng trộn đều lên, cho cái lượng nước nó thấm đều vô hết trong bột. Rồi khi mà mình thấy nó thấm đều hết rồi nè, bây giờ mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn, giúp cho cái vỏ bột nó mềm, và khi mà mình nhồi á nó láng hơn. Mình sẽ nhồi sơ thôi để cho khối bột nó tròn lại á, cho bên ngoài nó hơi mịn mịn chút xíu được rồi, không có cần nhồi kỹ. Xong rồi thì mình sẽ đậy kín lại, để đây 10 phút. Trong thời gian đó thì mình chuẩn bị nhân. Mình dùng 300g thịt nạc xay, thì mình dùng cái loại thịt vai heo á, hay là nạc dăm. Một ít cà rốt bào sợi và củ sắn, thì hai loại này mình dùng khoảng 100g thôi. Mình có tiếp là hành lá nè và ngò rí để trộn vô cho nó thơm nhân. Rồi bây giờ cái phần hành ngò này á, các bạn sẽ cắt trộn vô trong nhân luôn, cắt cho nó nhỏ nhỏ ra. Thì phần nhân này mình trộn sống. Mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu hào, tiêu xay. Rồi trộn đều lên. Gia vị thì các bạn nêm vừa vừa thôi, đừng có bị mặn nha. Trộn đều cho nó ngấm gia vị vô trong thịt. Mình sẽ ướp thịt này, có thể để bên ngoài hoặc là mình cho vào ngăn mát tủ lạnh. Rắc một ít bột khô lên mặt phẳng. Rồi các bạn sẽ lấy cái khối bột sau khi mà mình để 10 phút. Cho bột khô lên để cho bột của mình nó mịn hơn á, nó không có bị dính tay. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ 5 phút nha, để cho phần bột nó láng hơn. Mình nhồi từ 3 đến 5 phút là được rồi. Bây giờ mình sẽ chia bột ra. Bánh bao thì mình không có cần nhồi nhiều giống như là bánh mì đâu. Khối bột này thì mình chia được 10 bánh nha. Các bạn sẽ lật từ bên ngoài vào trong để cho cái phần da ở bên ngoài của mỗi viên bột nó láng hơn. Làm xong hết rồi thì phần nào mà mình hồi nãy mình vo trước thì mình sẽ cán trước nha. Nhớ phủ bột khô để khối bột nó dễ cán hơn. Mình sẽ cắt một mép bột vậy nè. Rồi lấy cái phần nhân nãy giờ mình để trong tủ lạnh á, để cho nhân nó dai hơn. Các bạn sẽ cho lên trên cái bánh. Rồi mình sẽ cuộn từ cái mép này, quấn tròn qua, quấn cho nó sát sát vô á. Cuộn tròn tới cuối cái mép luôn. Và mình sẽ lấy cái mép bột cuối cùng này, mình túm nó lại, túm cho nó tròn tròn để ra cái dạng bánh đầu tiên. Nhìn rất là dễ dàng và đẹp nữa.
Lót ở bên dưới là miếng giấy nướng, hoặc là các bạn dùng giấy A4 để cắt ra cũng được. Rồi cho thẳng vô trong cái sừng hấp luôn. Làm tương tự những cái còn lại, rồi mình cũng chất vô. Thì thời gian mà mình tạo hình bánh thì cũng mất hết 15 phút. Cho nên là làm xong hết rồi thì các bạn sẽ đậy nắp lại, mình ủ thêm nửa tiếng nữa là được rồi. Sau thời gian mà mình ủ thêm nửa tiếng thì các bạn có thể kiểm tra tùy theo nhiệt độ nóng hay lạnh nha. Thì mình thấy bên da bên ngoài của cái bánh nó láng bóng vậy nè, mà nó căng. Khi mà cầm lên, cái bánh nó có cái độ nhẹ. Và mình thấy nó có cái độ xốp ở trên tay á. Phần da nó sẽ đàn hồi tốt như vậy là bánh mình đã ủ đạt thành công rồi đó. Bắt sẵn nồi nước sôi thì cho bánh lên trên hấp luôn. Và bánh này thì mình hấp 10 phút thôi. Sau 10 phút thì các bạn tắt bếp nha. Rồi mình mở nắp ra từ từ vậy nè. Để cho bánh nó không có bị sốc nhiệt thì bánh nó sẽ nở đều đẹp. Láng bóng luôn, tròn đều. Bánh bao thì mình ăn nóng nó sẽ ngon hơn. Vừa làm xong vậy nè, các bạn ăn ngay rất là ngon. Bánh nở đều, phần da bên ngoài láng bóng và nó trắng chứ nó không có bị vàng. Nếu như các bạn làm bột mì đa dụng thì bánh nó hơi vàng chút, nhưng mà phần bột vẫn xốp mềm, không có bị cứng đâu. Vẫn có độ đàn hồi tốt. Bánh không cần bột nở luôn, chỉ với men khô thôi. Mà bánh rất là ngon. Bên trong xốp mềm nè. Và cầm lên đó mình thấy nó nhẹ tay lắm, nó không có bị chai. Phần bột rất là xốp luôn á. Thì mình thấy phần bột và phần nhân nó cũng đều nhau nè ha. Nếu thích ăn trứng cút nữa thì cho thêm trứng cút luộc, mình cho vào giữa nhân. Mời các bạn cùng thưởng thức nha. Thì bánh rất là ngon các bạn, gia vị mình nêm cũng vừa miệng nữa. Bột thì mình ăn nó thơm thơm và nó mềm tan trong miệng, không có bị cứng nha. Ăn rất là đặc biệt. Với công thức này thì bảo đảm các bạn sẽ thành công ngay khi thực hiện luôn. Thì bánh này mình làm xong vậy nè, ăn trong ngày không hết, các bạn sẽ bọc kín từng cái bánh rồi mình cho vào ngăn đông tủ lạnh, có thể dùng được vài tuần luôn. Khi ăn thì hấp lại cho nó nóng là mình ăn y như bánh mới luôn. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem và ủng hộ kênh mình, like và chia sẻ video để mọi người cùng biết món bánh bao ngon làm tại nhà, rất là đơn giản dễ dàng. Thì xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.